và rất tiếc là không có LED mắt nha. Hi, I'm my friend. Welcome to unboxing and review the Transformer today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay bên cạnh mình đây là GH01. Không phải đâu nha, GH01 bản L, bản màu xanh các bạn. Tuy nhiên cái hộp vẫn là GH01 nha, cái hộp không có thay đổi gì hết. Đây mới là GH01 nè, các bạn xem nhé. Không khác một chút xíu nào luôn ha. Trước khi về review mình cũng đánh giá sơ một chút xíu cái hộp ha. Cái hộp này lấy y chang hộp GH01 luôn. Và cái hộp này mình thấy rất là thích luôn. Nó in cái giấy nè, nó nổi lên nha. Mình rờ mình thấy nó cộm tạo ra cái cảm giác rất là xịn sò. Luôn cái chữ Die-Cast Transformation ha. Đây là cái thương hiệu của BMB. Tất nhiên là không có chữ Ratchet nào hết. Nó chỉ có một cái dòng chữ thế này và đây là cái điện tâm đồ nè. Bây giờ mình sẽ đi ngay phần Xbox nha. Let's go! Wow. Wow. Đi ngay vào nhân vật chính nha các bạn. Wow, cực kỳ đẹp ha. Cái bản màu xanh này, cái màu cực kỳ đã luôn các bạn ơi. Mình sẽ có một cái phụ kiện đi kèm như thế này. Rồi đây là cái phần lưỡi cưa nha các bạn. Cuối cùng đây là hai cái tên lưỡi nè. Nó sẽ cho mình đi kèm luôn như thế này, y chang như GH01, nó chỉ đổi màu thôi nha. Vừa rồi thì mình đã unbox xong em GH01 bản L nha các bạn. Tất cả những thành phần có trong box mình để trên bàn ha. Đây là nhân vật chính của chúng ta ha. Rồi mình sẽ có một cái phần súng như thế này, một cái phần lưỡi cưa và hai cái phần đầu đạn nha. Tuy nhiên máy vẫn chưa dạng hoàn thiện. Bây giờ mình sẽ đi ngay một số bước lắp ráp để vào dạng hoàn thiện nha. Trước khi vào review thì mình sẽ nói chút xíu về nhân vật Ratchet nha các bạn. Như các bạn đã biết thì Ratchet là một trong những medic giỏi nhất của Cybertron. Trong phần story này mình sẽ không nói về Ratchet giới hạn trong phim của Michael Bay, mà mình sẽ nói rộng hơn về Ratchet ở toàn bộ vũ trụ Transform để mình có sự nhìn nhận rộng hơn về nhân vật này nha. Tuy ở trong tuyến nhân vật phụ nhưng không kém phần quan trọng, vì nếu không có nấy thì vô khối thành viên quan trọng của Autobot đã chẳng còn sống đến giờ, ví dụ như là Optimus, Bumblebee, Ironhide, Rip vân vân. Và Ratchet vừa là một bác sĩ vừa là một chiến binh, vẫn thường xuyên phải đánh nhau với kẻ địch. Tuy nhiên có một điều đặc biệt là Ratchet không bao giờ tấn công một Transformer không mang vũ khí. Điều này gây khá nhiều rắc rối cho anh ấy vì không phải ai cũng cao cả như vậy. Và một điều làm cho Ratchet hối hận và nuối tiếc nhiều nhất có lẽ là không hồi phục được giọng nói cho Bumblebee khi Bumblebee bị thương trong trận chiến với Megatron. Có lẽ vì vậy mà anh ấy luôn có thái độ quan tâm thái quá đến Bee. Chi tiết này xuất hiện trong các phần phim hoạt hình nha các bạn. Và ngoài ra một điều mình thích nhất ở Ratchet trong phần phim War for Cybertron là anh ấy đã cứu cả hai bên Autobot và Decepticon, một nhân cách cao cả như một vị thần hộ mệnh với các bạn. Một điều cực kỳ thú vị, thực ra đầu tiên nhân vật Ratchet là nữ. Tên Ratchet vốn là tên của một bà y tá trong chuyện Bay trên tổ chim cúc cu, rồi không hiểu tại sao tác giả là Bob Budiansky lại quyết định đổi ngược lại nha các bạn. Đầu tiên là phần tổng thể. Ở đây mình có hai khách mời là GH01 và MBM11. Về chiều cao cả ba phiên bản là như nhau với chiều cao tầm 19 cm nha các bạn. Đây đơn giản là một bản spam màu từ GH01 và được phát triển lên từ MBM11 nha các bạn. Về tổng thể cơ bản GH01 là tương tự như GH01 và được làm lại màu, thay đổi về cách sơn và bám sát phim hơn ha. Về so sánh tỷ lệ thì chiều cao thực tế của Sentinel Prime là 30 feet tương đương 9,14m và Optimus Prime là 28 feet tương đương 8,53m, Ratchet 20 feet tương đương 6,09m, nghĩa là Ratchet sẽ thấp hơn Optimus 2,44m và thấp hơn Sentinel Prime 3,05m.
tương đương trung bình thấp hơn khoảng 1/3 so với thực tế nha các bạn. Ở phiên bản này chúng ta có UV01 cao tầm 34cm và LS03F cao tầm 31cm và Ratchet cao 19cm. Cơ bản như vậy là mình thấy tương đối hợp tỷ lệ nha. Và đây là những nhân vật chính trong cái phần phim Dark of the Moon. Ở cái phần phim A Extension thì ngay từ đầu Ratchet vào phim đã bị lockdown giết chết rồi nha các bạn, nên mình sẽ so sánh ở cái đây cho nó có men chính hơn ha. Về cảm giác cầm nắm ban đầu, GH01L cũng không kém cạnh GH01 hoặc MBM11 nha các bạn. Với mình đây là một trong những con hàng KO mà BNB làm rất là tốt. Tuy không bằng MBM11 nhưng thực sự nhựa rất tốt và rất cứng cáp, cầm bóp mạnh và lắc mình không cho cái cảm giác ập ẹp nha. Thực sự là mình phải dành lời khen cho GH01L vẫn giữ nguyên phong độ của GH01. Tuy nhiên vì lấy lại khuôn nhựa của MBM11 và là hàng KO nên vẫn xuất hiện một số vị trí nhựa thừa, các vị trí mắc cài ở dạng boss như vị trí sau lưng vẫn chưa thực sự là quá khít nha các bạn. Về chất liệu bề mặt thì bề mặt của GH01L được sơn khá tốt, tuy chưa quá sắc nét nhưng hoàn toàn chấp nhận được nha các bạn. Một điểm đặc biệt là ở GH01L phần bề mặt được sơn hơi bóng chứ không phải là chất sơn mờ như là GH01 nha. Các bạn có thể xem ở đây ha, cái bề mặt ở GH01 thì mình thấy nó hơi mờ nha, còn ở đây là nó bóng lên ha, chứ nó không có mờ như bên này ha. Và trước khi vào review chi tiết thì mình sẽ nói thêm về quy chuẩn so sánh mà mình chọn nha các bạn. Vẫn là phim và tượng của Prime One, tuy nhiên tượng Prime One chưa có bản màu xanh lá nên mình tạm thời lấy cái bản Prime One màu vàng để đo mức độ chi tiết sát phim. Về cơ bản vẫn là nhân vật Ratchet nhưng đổi màu và vị trí nên cơ sở vẫn đánh giá được nha các bạn. Trong phần review hình dạng mình sẽ nói luôn cả về GH01 và GH01L luôn nha. Về phần đầu GH01L được sơn tĩnh điện giả kim loại và làm cho chi tiết trên khuôn mặt có chiều sâu và thực hơn nha các bạn. Vị trí trên cánh mũi kéo sâu ra hai mắt nè, phần màu xanh được nối ra hai cái phần mắt tương tự như GH01. Chi tiết này rất là nhỏ nhưng được chăm chút và làm cho phần đầu sát phim và sát tượng hơn nha các bạn. Và cái phần cầm cũng được sơn nhấn ở giữa cũng bám sát phim hơn ha. Phần đầu phía sau cũng được sơn nhấn xanh kết hợp với màu kim loại nên cho cảm giác đẹp hơn. Về phần đầu này thì thực sự là mình rất là thỏa mãn về thị giác luôn các bạn. Khớp đầu là tổ hợp giữa hai khớp xoay bao gồm phần bắc cổ bên dưới và phần đầu bên trên nha các bạn. Phần đầu có thể xoay qua phải, xoay qua trái như thế này ha. Và vì vướng bắc cổ bên dưới nên các bạn chỉ có thể xoay được như thế này thôi. Và nếu các bạn muốn xoay thêm nữa thì các bạn phải xoay cái pop bên dưới nè. Và cái pop này thì mình có thể xoay được 360 độ luôn. Và cái này thì nó rất là cứng nha, mình phải dùng lực khá là nhiều mình có thể xoay được. Phần đầu này có thêm một khớp phụ giúp cái đầu ngẩng lên một chút xíu nha các bạn, tuy nhiên cũng không là quá nhiều ha, cũng không có thể lắc qua phải lắc qua trái, đặc biệt là phần miệng có thể há ra nha các bạn, như thế này ha. Đó, và chi tiết này học hỏi từ MBM11 trở lên nha. Và rất tiếc là không có LED mắt nha. Tiếp theo là phần ngực đều cho tỷ lệ rất là tốt nha các bạn. Và mình phải có lời khen dành cho MBM11 vì thiết kế rất tốt và bám sát phim ha. Nhưng cũng phải dành thêm lời tán thưởng cho GH01 và GH01L vì đã làm thiết kế của MBM11 lên một cái tầm cao mới nha các bạn. Và nó sát phim hơn luôn ha. Từng cụm đèn ngực đến chi tiết rơ móc đầu kéo ở đầu xe cũng được rất chăm chút ha. Các chi tiết máy ẩn bên trong ngực và trên phiên bản GH01 và GH01L phần này được sơn lại nên nhìn có chiều sâu hơn và mang tính thẩm mỹ rất là cao nha. Và để ý một chút xíu, phần khung xe của GH01L vẫn được làm bằng nhựa mềm như phiên bản trước đó nha các bạn. Và mình thật sự rất là ngạc nhiên vì chi tiết phần giáp ngực nối đến các cánh tay thì chi tiết rất sát phim luôn nha. Để ý kỹ một chút xíu, ở phần đầu giáp của GH01L và GH01 nè, có sơn nhấn màu cam nè, chi tiết này rất là nhỏ nhưng làm mô hình bám sát phim hơn ha. Và trên phần ngực, các chi tiết ốc vít của GH01L và GH01 được chọn tối màu đi để giấu đi được. Còn ở MBM11 là ốc vít màu nguyên bản nên cho cảm giác không chân thực lắm nha các bạn. Và mình rất là thích cái màu xanh ở hai cái phần đèn bên đầu đây nè, gợi cho mình cái chi tiết sát phim. Và phần nhựa này được đúc vân nổi ngang tạo hiệu ứng chiều sâu cho cái phần đèn này nha. Về phần lưng thì ảnh hưởng của Transform nên mình thấy nó hơi to nha các bạn, không bám sát phim, tuy nhiên vẫn tương đối hài hòa. Thiết kế vẫn giữ lại được phần bánh xe nè, gợi chi tiết theo phim chứ không phải là hoàn toàn khác biệt luôn nha các bạn. Và ở GH01L và GH01, các chi tiết và chữ Search and Rescue Fire Department được in cực kỳ sắc nét luôn nha. Còn ở MBM11 thì các bạn xem nè, cái chữ này nó rất là mờ luôn ha. Về khớp thân thì phần thân chỉ có một khớp có thể xoay 360 độ nha các bạn. Và mình thấy nó cực kỳ mượt mà và chắc chắn luôn ha. Đây các bạn xem nhé. Ngoài ra thì có một khớp giúp mô hình có thể gập người tới trước một góc khoảng 40 độ như thế này ha. Và mình thấy cảm giác gập rất là dứt khoát luôn ha. Mình đẩy ngay cái khịch luôn. Và cảm giác nó có cái nấc gài bên trong này nè, nên tạo mình cái cảm giác rất là dễ chịu luôn. Và rất tiếc là không có cái khớp nào có thể nghiêng qua phải, nghiêng qua trái nha các bạn. Tiếp theo là về phần tay, thì phần tay của GH01L và GH01 là một sự cố gắng phát triển đáng khen để cố gắng bám sát phim và đẹp nhất ha. Các chi tiết giáp bên ngoài và bên trong đều được sơn phối màu giữa màu trắng xanh kim loại và màu kim loại nè, nhìn rất là đẹp và chân thật luôn. Phải nói thiết kế của MBM11 đã tạo tiền đề cho GH01 và GH01L phát triển một tầm mới rất là lớn luôn. Và ở phần giáp cánh tay và giáp vai GH01 đã mạnh dạn sơn nhấn chi tiết điện tâm đồ màu đỏ các bạn xem nè. Và ở GH01L thì sơn chữ 4E rất sắc nét ha. Chi tiết này làm cho GH01 và GH01L
rất sát phim. Phần giáp sau vai của cả hai phiên bản cũng gợi nhớ chi tiết trong phim luôn nha các bạn. Và một điều khá đặc biệt là hai phần bánh xe trên cánh tay của hai phiên bản được thiết kế vị trí rất chính xác và bám phim luôn. Trên cánh tay các chi tiết giáp 3 lớp xếp chồng lên nhau và phần bảo vệ cánh tay cũng bám sát phim ha. Thực sự lời khen ngợi này mình phải dành cho MBM 11 nha các bạn. Và còn một chi tiết nữa ha, khi các bạn transform từ cái dạng xe qua cái dạng boss đó thì cái phần giáp này nè, nó có một cái vị trí mắc cài trong đây, ngay cái vị trí chỗ này ha. Và mình có thể cài lên được cái phần giáp phía trên này nè. Tuy nhiên mình khuyến cáo là không nên cài ha. Cài vào thì nó giữ được cái hình dạng thôi, nhưng cái này nó sẽ làm giảm biên độ của phần tay ha. Mình chỉ cần chỉnh cái này cho nó đúng vị trí là nó đã sát phim rồi nha các bạn. Về khớp tay thì phần vai có thể lắc lên phía trước là ra sau như thế này ha, giúp gia tăng biên độ, và đây chỉ là khớp bản lề được siết ốc thôi nhưng mình thấy rất là chắc chắn ha. Tiếp theo là khớp vai có thể xoay 360 độ, rất tiếc chỉ là khớp lõi bình thường giữa nhựa và nhựa nhưng cực kỳ chắc chắn nha các bạn. Tiếp theo là khớp cánh tay thì có thể đưa lên ngang 135 độ như thế này ha, và khớp nãy rất chắc chắn luôn. Đây là một điểm mình rất thích ở mô hình này vì nhiều mô hình chỉ có thể đưa lên được 90 độ thôi nha các bạn. Tiếp theo có một khớp trên cánh tay gần cùi chỏ giúp cánh tay phía bên dưới có thể xoay được 360 độ và rất chắc chắn ha. Khớp cùi chỏ là khớp nãy cực kỳ chắc chắn và mượt mà, tạo cảm tình khi bẻ nha các bạn. Rất tiếc là khớp bản lề đơn nhưng chỉ có thể gặp được 90 độ thôi. Tiếp theo là về bàn tay thì bàn tay có khớp lõi có thể xoay được 360 độ và rất chắc chắn ha. Có thêm khớp bản lề để có thể gập bàn tay được xuống như thế này ha. Các bạn xem nè, gập lên gập xuống như thế này. Và cái bàn tay này rất tiếc là không full ngón. Bàn tay của Ratchet được thiết kế cái phần hơi khác bình thường, ngón cái và ngón út bằng nhau và có khớp bản lề gập xuống như thế này. Ba ngón tay còn lại được thiết kế hai khớp gập khá là chắc chắn. Cơ bản phần tay này chắc chắn sẽ không tạo được nhiều cái tư thế. Phần eo và chi tiết nối xuống chân cả hai phiên bản GH01L và GH01 cơ bản là bám theo tông màu của bản thân nha. Phần chân mình đánh giá rất là cao cho thiết kế của MBM 11 và phần phát triển màu của GH01 và GH01L nha. Phần chân được thiết kế bám sát phim, từng chi tiết trên phần đùi xuống đến phần chân, thậm chí là khớp nối chân cũng được thiết kế rất sát phim luôn nha các bạn. Tuy nhiên ở GH01L và GH01 đã đẩy thiết kế của MBM lên một cái tầm rất là cao khi sơn lại toàn bộ các phần chi tiết này, từ phần đùi trở xuống phần bàn chân và ra phía sau được phối màu xám đậm và màu đen kết hợp với phần sơn piston màu xanh da trời tĩnh điện ha. Và phần khớp ngón chân cũng là khớp nối được sơn bạc luôn. Chi tiết giáp đùi sau bọc lấy bánh xe cũng khá là sát phim, tất cả tạo nên một tổng hòa rất là đẹp cho cái phần chân này ha. Và mình thực sự rất là thích cái màu sơn xanh trắng trên GH01L hơn cả phiên bản của GH01 luôn nha các bạn. Tuy nhiên rất là tiếc là do ảnh hưởng của transform nên mặt trong của chân vẫn không giấu được chi tiết của xe, nhưng điều này hoàn toàn có chấp nhận được vì nó đã có một thiết kế rất là xuất sắc rồi. Về phần khớp, đầu tiên là biên độ đá ngang nha các bạn, có thể đá ra được 90 độ như thế này ha, và khớp nảy rất là chắc chắn luôn, và tiếng nảy nó cực kỳ mượt, mình nghe rất là đã luôn các bạn. Về biên độ đá lên phía trước là đá được 135 độ nha các bạn, và cái này là khớp nảy rất là chắc chắn luôn ha. Tiếp tục về biên độ đá sau cũng là khớp nảy và đá được 90 độ do bị vướng giáp thôi nha các bạn. Và cái phần khớp này mình thấy khớp nảy nó rất là mượt mà luôn ha. Tiếp theo ở vị trí chỗ đầu gối thì có một cái khớp có thể giúp cái chân có thể xoay được 360 độ như thế này, giúp cái phần chân này linh hoạt và tạo được nhiều tư thế hơn nha các bạn. Ở phần đầu gối thì là khớp nảy rất chắc chắn luôn nha các bạn xem nhé. Và cái này chỉ là khớp bản lề đơn thôi nên chỉ có thể gặp được 90 độ thôi. Và mình phát hiện ra một chi tiết nữa là ở phía bên trong này nó có một cái khớp phụ giúp cái chân có thể trượt lên một chút xíu, các bạn xem nè. Đó, một chút xíu thôi nha. Đó, như thế này ha, trượt nè. Và khi review đến đây thì thực sự là mình có cái cảm tình rất là lớn với phiên bản GH01 về GH01L luôn. Một sự phát triển về khớp, về hình dạng, về sơn phết nó cực kỳ tốt luôn các bạn. Phần bàn chân này có khớp nảy rất chắn giúp bàn chân có thể duỗi được một góc 90 độ nha các bạn. Và điều này chỉ hay thấy ở một số ít mô hình action figure thôi nha. Tiếp theo có một cái khớp phụ có thể giúp cái bàn chân lắc vào trong như thế này ha, và không lắc ra ngoài được. Ở ra ngoài thì nó chỉ thẳng như thế này thôi nha các bạn. Và đây, lắc vào trong và cũng rất là chắc chắn. Và mình rất là tiếc không có một cái khớp nào có thể giúp bàn chân có thể xoay được 360 độ ha. Nếu cho mình một cái khớp có thể xoay cái bàn chân này đó, riêng cái bàn chân thôi thì mình sẽ thấy tốt hơn nha các bạn. Và một chi tiết nhỏ nữa thì ở phía sau gót chân này nè, đây là cái ngón chân nè, mình có thể gặp lại như thế này nè. Mình biết cái này là chi tiết transform thôi, tuy nhiên cái này nó cũng giúp mô hình sinh động hơn, và khi mình bơm một số dáng nó sẽ giúp bám vào cái phần bề mặt phía dưới nó chắc chắn hơn nha các bạn. Tiếp theo là phần phân bố kim loại, thì ở dạng robot cả hai phiên bản có sự phân bố kim loại như nhau, đó là vị trí ở phần đùi nè, phần mũi bàn chân và phần giáp trên của bàn chân. Nhờ vậy nên mô hình có thể cân bằng được với phần ba lô khá là lớn ở phía sau nha các bạn. Tiếp theo là phần phụ kiện nha các bạn. Ở đây là phần bên tay trái mình sẽ có một cái khẩu súng như thế này ha. Nhìn rất là chi tiết luôn. Cái này thì lấy y chang khuôn của MBM 11 và được sơn phết lại nên mình nhìn nó có vẻ hấp dẫn hơn. Ở phía bên trong này nè các bạn để ý nha, nó có một chút xíu cái phần màu xanh này, giống như cái phần năng lượng màu xanh ở trong nó tỏa ra vậy đó. Nhìn nó cũng đẹp quá ha. Họ làm cực kỳ chi tiết luôn, họ sơn có tầm lắm. Bây giờ mình sẽ gài phần vũ khí vào đây nha các bạn. Và các bạn để ý nha, ở đây nó có một cái vị trí lỗ như thế này. Rồi mình chỉnh cái phần bàn tay cho nó úp xuống như thế này ha. Rồi sau đó các bạn lắp vào thì ở đây nó có một cái vị trí như thế này nè.
mình gắn vào. Đó, rất là đơn giản thôi là xong. Em Ratchet có thể cầm được cái súng rồi nha các bạn. Đó, rất là chắc chắn luôn ha. Tiếp theo là cái phần lưỡi cưa nha các bạn. Họ cũng đúc rất là sắc nét và được sơn giả kim loại cái màu bạc nè. Nhìn rất là đẹp và có khớp có thể xoay được như thế này ha các bạn ha. Có một cái vị trí như thế này bên tay phải ha. Mình chỉ cần lắp vào thôi. Đó, rất là nhẹ nhàng luôn. Là xong. Tiếp theo thì mình có hai cái phần đầu đạn như thế này ha các bạn. Và trên vị trí cánh tay có rất là nhiều vị trí mình có thể lắp được. Ví dụ ở đây có một cái vị trí, một cái khe như thế này ha. Rồi, mình chỉ việc lắp vào thôi. Đó, như thế này ha. Tiếp tục thì bên này cũng có một vị trí ha các bạn. Mình cũng có thể lắp cái phần đầu đạn này vào được ha. Coi những cái chỗ nào trống thì mình có thể lắp nó khá là linh hoạt luôn. Vừa rồi thì mình đã transform em Ratchet GH01 bản L từ cái dạng robot sang dạng xe nha các bạn. Thực sự là rất là đẹp luôn. Đây có lẽ là cái dạng xe màu xanh lá duy nhất của Ratchet cho đến thời điểm này rồi các bạn. Vì lấy lại cái khuôn của MBM11 nên có một số cái vị trí thì mình thấy nó chưa quá khích lắm đâu. Nhưng mà thực sự là ở mức độ này mình đã chấp nhận được rồi. Và cái xe nó bám sát phim luôn nha các bạn. Các bạn để ý ha, từ cái vị trí đầu xe nè cho tới những cái vị trí phía trên này nè, nó bám xe rất là tốt. Đúng là ở ngoài đời thực đó thì cái chiếc xe này nè có những cái phay xước chỗ đây, nhưng mà cái này nó không có. Tuy nhiên làm thành màu bạc cũng đã cố gắng bám rồi. Đây là GH01 và thậm chí là MBM11 luôn. Ở đây nó không hề có cái mảng đó nha. Đó, nhưng đời thực thì cái xe này nó có cái mảng bạc. Đó, thì đây là một cái sự cải tiến của GH01L để nó cố gắng nó bám sát phim hơn. Những cái chi tiết này được học hỏi từ MBM11 trở lên và họ làm thêm chi tiết detail để nó sát phim hơn. Những cái chữ được in sắc nét hơn nè. Cái điều duy nhất mà mình tiếc đó là cái chi tiết bốt nó bị lộ ở đây nè. Các bạn thấy không? Nó lộ khá là rõ ràng luôn. Và cái chi tiết này làm cho cái bánh xe ở sau nó không có lăn được. Tại vì cái này là lấy lại cái khuôn của MBM11 nên cái nhựa nó không chính xác, làm cho cái này nó không có lăn được 4 bánh hết nha các bạn. Các bạn xem nhé, bản MBM11 thì cái bánh sau vẫn có thể lăn được một chút ha. Đó, tại vì cái này nó nhựa nó chính xác hơn. Còn qua bên em GH01 hàng KO thì nó không chính xác lắm nên cái chỗ này là nó bị hơi to nè. Nó cạ vào và nó làm cho bánh sau không có lăn được nha các bạn. Thực sự là cái bản xe này mình nhìn rất là đã luôn. Các bạn xem lại GH01 và GH01L nha. Hai cái bản này được phát triển và được sơn lên từ MBM11 và nó cho mình một cái cảm giác nhìn nhận rất là thích luôn. Đây là một cái bản nhựa nguyên ha, cái màu nó không có độ sâu và khi mà được sơn lại như thế này thì nhìn cái xe nó rất là đẹp và chân thật ha. Vừa rồi thì mình đã unbox và review cho các bạn xem em Ratchet GH01L. Đây màu xanh nha. Và bên cạnh mình đây là GH01 chỉ là khách mời thôi. Đây không phải là video so sánh nha các bạn. Đây chỉ là video mình review unbox em GH01L và nói thêm về GH01 để các bạn có thể có nhìn tổng quan hơn về hai phiên bản này ha. Và thật sự mình cực kỳ thích GH01 và GH01L và thích nhất vẫn là GH01L nha các bạn. Đây là một trong những cái phiên bản mà làm KO của BMB mà làm tốt nhất với chất lượng tốt nhất với giá cả cực kỳ ổn luôn. Thực sự rất là đáng chơi nếu các bạn yêu thích cái nhân vật Ratchet này. Các bạn thấy sao hãy cho mình biết dưới phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share, bấm vào nút subscribe và bấm vào nút chuông để đừng bỏ qua những video clip tiếp theo của mình. Và đáng là một chút xíu điền ngay phần số in nha. Let's go!